Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái cách làm bánh bò xốp. Mà cái cách làm này thì bánh nó mềm nè, bông. Để qua ngày nó vẫn xốp mềm, không có bị cứng. Mà mình làm dễ lắm, chỉ cần trộn bột thôi là đã có bánh ngon thưởng thức rồi. Bây giờ mời các bạn mình cùng xem video nha. Ở đây là mình chuẩn bị 200g bột gạo. Thì bột gạo các bạn dùng loại nào cũng được. Bên đây là 50g bột mì đa dụng nè, hai loại là 250g. Thì mình dùng thêm là 100g đường, 300ml nước cốt dừa nha, mình ép ra từ 200g dừa nạo á. Đây là một miếng chanh. Tiếp theo là một chút muối, một muỗng cà phê men khô, đây là men ngọt, loại men làm bánh mì. Pha bột các bạn sẽ cho 200g bột gạo vô thau nè, 50g bột mì hay là bột mì đa dụng, 100g đường, chút muối nè. Men là một muỗng cà phê lưng thôi ha, không có quá đậm, 3g. Mình trộn sơ lên cái. Trong công thức này là mình có cho vào một ít chanh, cho hết cái phần nước cốt dừa vô. Thì khoảng muỗng cà phê nước cốt chanh là được. Các bạn trộn đều lên ha. Có chanh hoặc là giấm loại 5% cũng được luôn nha, sẽ giúp cho bột bánh bò của mình nó thơm và nó nở đều. Trộn thật là đều thì mình thấy nó sẽ hơi đặc một chút, nhưng mà đường nó tan ra là nó vừa ha, nó không có quá đặc đâu. Các bạn lọc nó qua cái gây để cho bột nó mịn hơn. Đối với cái bánh xốp thì phần bột của mình nó phải hơi sọp thì bánh của mình nó mới xốp ngon được. Sẽ lọc lại qua gây thì nó sẽ kỹ hơn, cái phần bột lợn cợn nó được tan mịn. Bột vậy là được rồi ha, sẽ sọt và đặc. Bây giờ đậy kính mình ủ 1,5 tiếng đồng hồ cho nó nở gấp đôi. Sau 1,5 tiếng hoặc là 2 tiếng đồng hồ các bạn kiểm tra thấy phần bột nó nở lên gấp đôi thì mình sẽ khuấy đều lên nha. Bánh này thì cũng đơn giản lắm, mình chỉ cần ủ cho nó nở là được khuấy đều để cho những cái bong bóng nó bể đi thì bánh nó sẽ mịn. Mình dùng đây là cái khuôn silicon chịu nhiệt nè, khuôn này thì nó không có dính. Các bạn sẽ không có cần phải thoa dầu cũng được nữa, và không có cần hấp nóng luôn. Ở trong bột đã có nước cốt dừa rồi nên nó cũng không có dính khuôn. Chất vô hết. Mình gót cái phần bột cho nó đầy nha. Gót vô cái can vậy nè, nó dễ, nó có cái mỏ nhọn thì phần bột của mình nó chảy dễ hơn. Gót cho đầy lên luôn, một chút nữa nó nở ra nó sẽ bung. Còn các bạn gót mà nó không được đầy thì một chút nó nở ra nó không được bung cánh. Gót hết vô thì mình bắt sẵn nước sôi. Các bạn sẽ hấp lửa lớn trong vòng 10 phút để cho bánh nó nở kỹ nha. Sau 10 phút tắt bếp luôn, rồi mình hãy mở nắp nhẹ ra. Bánh rất là thơm, nở đều. Cái khuôn càng đầy thì cái bánh nó càng nứt và nó nở nhiều hơn. Còn cái khuôn các bạn gót nó hơi lưng thì nó nở ít hơn chút. Lấy bánh ra chờ cho nó nguội bớt. Rồi mình lấy ra khỏi khuôn nó cũng dễ dàng nữa. Khuôn nó không có dính. Cái bánh này mình để cho nó vung cao nè. Phần bột cao nên nó nở vung lên luôn và nó nứt nữa. Có chanh vô thì bánh của mình nó thơm và tăng thêm cái độ nở ngon. Còn nếu các bạn không dùng chanh thì cái mùi bánh nó sẽ không có cái mùi men nhiều. Một bí quyết mới chính là cho chanh hoặc là cho giấm vào trong bột. Thì mình thấy cái bánh bò nó ngon giống như là cái hương vị mà làm bằng gạo xay vậy đó. Nó thơm lắm. Sẽ lấy bánh ra nha. Đó, nó nở xốp và cầm lên nó nhẹ tay. Bánh tháo ra hết rồi nè. Trong bột đã có nước cốt dừa rồi nên không có cần ăn thêm nước cốt dừa. Còn nếu các bạn thích cho nó béo hơn thì mình thắng thêm nước cốt dừa chấm vô ăn thì nó béo và nó ngon hơn nữa đó. Cầm cái bánh rất là nhẹ và nó xốp từ bên trên xuống dưới luôn. Nó không có bị chai đâu. Chỉ một chút xíu cái khâu trộn bột thôi. Rồi các bạn ủ cho nó nở đều thì khi mà mình hấp lên là nó nở ngon vậy nè. Hấp thì mình nhớ hấp lửa lớn nha, để cho bánh nó nở nhiều. Có một chút chanh, không có sợ bánh bị chua đâu, mà nó thơm ngon lắm.
Đó, nhìn cái nào cũng nở hết và nó trắng tinh nè. Mình dùng cái loại bột mì cao cấp á, thì khi mà hấp lên cái bánh nó trắng. Còn các bạn dùng cái loại bột mì đa dụng mình pha vô á, thì hấp lên cái bánh nó sẽ hơi vàng nhạt chút, nhưng mà ăn vẫn ngon nha. Xốp đều luôn, từ trong ra ngoài bánh xốp và nó có cái độ dai nhẹ nhẹ chứ nó không có bị vỡ đâu. Pha bột mà nó hơi đặc một chút á thì các bạn hấp ra cái bánh của mình nó dai ngon hơn. Còn các bạn pha bột mà mình thấy hơi lỏng á thì cái bánh hấp ra nó sẽ hơi mềm nha. Bánh nào cũng nở đều hết trơn. Nếu mà không dùng khuôn này thì các bạn dùng những cái chén nhỏ nhỏ đó, mình quét sơn lớp dầu rồi cái mình hấp nóng, gót bột vô thì hấp bánh nó vẫn nở ngon ha. Bên trên láng bóng mình cho cái bánh cái độ ngọt cũng vừa nha, không có quá ngọt nhiều đâu, mà đặc biệt là phải béo nước cốt dừa thì bánh nó mới ngon. Mình để cả ngày luôn, bánh vẫn không có bị khô cứng, vẫn mềm. Có thể thêm chút xíu mè rang lên cho nó ngon nè. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng nha. Vui lòng đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình với nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.